nha. Ở đây có một cái túi rất là to. Khủng long phát hiện ra ở phía trước có một cái túi rất to đang cản đường. Khủng long xuống mở ra. Muốn lấy cái túi đấy để... cái túi này có gì à? Đây đâu để xem nào. Đây là muốn là lấy cái túi này để đựng đỗ các bạn ạ. Đấy, khủng long chui vào. Có gì nào? Ui, nào xem. Đâu? Nào lấy, khẽ thôi nào, lấy ra được ai nè. Nè, khủng long. Khủng long cứu được một anh siêu nhân đen. Ui, cảm ơn khủng long đã cứu mấy anh em cho bên trong vẫn còn. Bên trong vẫn còn nha mọi người. Đây để đứng vào đỗ nè. Đây, thế mời lên xe tải luôn. Ở bên trong vẫn còn đấy khủng long ơi. Thế để khủng long cứu ra. Đấy, lại được rất nhiều anh em siêu nhân để cho đi nhờ xe luôn các bạn ạ. Nào đây. Ui, lại còn nữa không? Đây, anh siêu nhân gao xanh à, cứ lên xe cho đi nhờ nhá. Cho chúng tôi đi nhờ với, chúng tôi ngạt thở quá. Ôi, mình là siêu nhân gao đỏ. Cảm ơn khủng long. Cảm ơn khủng long. Thế là siêu nhân lại xin phép được đi nhờ xe. Đấy, các anh siêu nhân này bị nhốt ở trong cái túi này mệt quá. Ui, xe có vẻ là hơi chặt rồi đấy, vì có rất là nhiều anh siêu nhân các bạn ạ. Đây, và hôm nay là có sự có mặt của bạn Cam Vinh. Bạn Cam Vinh. Và hôm nay chị rất vui khi mà dẫn các em đi theo hành trình của chị. Với sự sáng tạo và trí tưởng tượng, chị sẽ dẫn các em tham gia vào hành trình của xe tải. Và chúng ta sẽ cùng đến với những cái hạt lương thực rau của nhiều người nông dân nhé, rất là gần gũi với con người. Thì trong câu chuyện của chị nó sẽ như thế nào, các bạn hãy cùng theo dõi. Đừng quên ấn đăng ký kênh để tiếp tục lắng nghe nhé. Còn bây giờ thì đi nào. Đây, các bạn nhỏ ơi, các bạn nhỏ có nhìn thấy gì không? Xin giới thiệu với các bạn, đây là xe ben hay còn gọi là ô tô tải. Loại này dùng để chở hàng và hoạt động rất là trơn tru nhá. Có cái thùng là màu xanh nước biển này, đầu màu vàng này, bánh xe này, và có thể là nâng lên hạ xuống. Hôm nay tài xế của chúng ta là một bác khủng long đuôi chùy nha các bạn. Khủng long đuôi chùy sẽ trèo lên đây để làm tài xế. Đây, đứng ở đây. Và người làm việc ở đây là sẽ có tắc kè. Mình sẽ giới thiệu nhân vật cho các em biết nha. Đây là tắc kè màu hồng, là tắc kè vợ. Còn tắc kè màu xanh dương này là tắc kè chồng. Hôm nay nhiệm vụ của tắc kè đó là há mồm ra. Đấy, em phải ăn thật nhiều hạt đỗ này các bạn ơi, xong rồi bò lên rồi nhả hạt đỗ vào trong này nha. Đấy, và hôm nay bạn Cam Vinh cũng sẽ điều khiển tắc kè ăn no rồi sau đó nhả đỗ vào trong cái xe này. Wow, vui quá nhỉ các bạn ơi. Trong này có một đống ngô chưa? Tắc kè phải nào. Đây, phải thật khéo léo nha. Trong cái trò chơi này cần đến sự khéo léo và sự gần gũi với những đồ chơi rất là thực tế các bạn ạ. Gần gũi với trẻ thơ để cho các em có những trải nghiệm vô cùng hay và thú vị. Nào, để chị dơ lên nào. Đấy, đổ vào mồm của tắc kè ăn no chưa? Nào, cho đầy lên nha. Tắc kè há mồm rồi các bạn ơi. Rồi, ui đầy lắm là bây giờ tắc kè bò lên này, sau đó nhả ra. Rồi xuống. Bón cho tắc kè hồng ạ. Đây, chị Minh Tâm cũng bón nè. Ủa, các bạn thấy mồm nó há to chưa? Nào, ăn nào. Ui, đầy rồi. Đấy, nhả vào xe. Cầm luôn một lúc 2 tắc kè nè. Nào, cầm luôn 2 con, mỗi tay một con để chị Minh Tâm bón cho tắc kè được ăn nhiều nè. Ăn nhá, bạn ăn nhá. Bạn nhỏ nào mà lười ăn mà không ăn được như tắc kè này cứ phải gặp chị Minh Tâm nè. Chị bón cho như tắc kè này cơ mà. Ăn no, bụng to như bụng cóc luôn nè. Rồi, đây rồi, nhả đi nào. Cẩn thận lệch vẹt vào khủng long nhá. Khủng long đứng đây để giám sát quá trình làm việc của hai bạn tắc kè. Đây. Đây, các bạn thấy chưa? Tắc kè ơi, nào, ăn đi nào, phải ngậm vào thật no. Một con đây rồi. Rồi, con đây. nào, bò vào, xong nhả ra, ok. Bây giờ thì, các bạn ơi, bây giờ là xe Ben đã được nhiều đồ rồi. Thì bây giờ sẽ phải đi ra khỏi khu vực của tắc kè. Sau đó là chở đến để đi đóng bao tải nha các bạn. La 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 la
la la la la la la la la la. Phải chơi đấy, buông cái túi trước. Đây, xác nhận ra có một cái túi. Đây để. Đây, đỗ là ở đằng này, không ấy tách ra. Ở đây có một cái túi rất là to. Khủng long phát hiện ra ở phía trước có một cái túi rất to đang cản đường. Và khủng long xuống mở ra. Muốn lấy cái túi đấy để. Cái túi này có gì à? Đây để xem nào. Đây là muốn là lấy cái túi này để đựng đỗ các bạn ạ. Khủng long chui vào. Có gì nữa? Ui, nào xem. Đâu? Nào lấy khẽ thôi nào, lấy ra được ai nè. Nè khủng long. Khủng long cứu được một anh siêu nhân đen. Ui, cảm ơn khủng long đã cứu mấy anh em cho bên trong vẫn còn. Bên trong vẫn còn nha mọi người. Đây để đứng vào đỗ nè. Đây, thế mời lên xe tải luôn. Ở bên trong vẫn còn đấy khủng long ơi. Thế để khủng long cứu ra. Đấy, lại được rất nhiều anh em siêu nhân để cho đi nhờ xe luôn các bạn ạ. Nào đây. Ui lại còn nữa không? Đây, anh siêu nhân gao xanh à, cứ lên xe cho đi nhờ nhá. Cho chúng tôi đi nhờ với, chúng tôi ngạt thở quá. Ôi, mình là siêu nhân gao đỏ. Cảm ơn khủng long. Cảm ơn khủng long đấy. Hay là siêu nhân lại xin phép được đi nhờ xe. Đó, các anh siêu nhân này bị nhốt ở trong cái túi này mệt quá. Ui, xe có vẻ là hơi chặt rồi đấy, vì có rất là nhiều anh siêu nhân các bạn ạ. Khủng long lấy ra đây, cứu này, khủng long cứu này. Nào khủng long chui vào xem hết chưa? Hết chưa? Nè. Wow, hết rồi nè. Các anh siêu nhân cảm ơn lấy đi nè. Đây, cho ở đây rất là nhiều anh siêu nhân nha các bạn. Các bạn nào thích chơi ô tô, thích chơi siêu nhân, thích chơi khủng long không? Bây giờ khủng long lên lái xe để cho các anh trở về nào. Nào, đây khủng long lái nhá. Chào. Nào quay lại để chụp ảnh kỷ niệm nè. Bây giờ phải chụp ảnh kỷ niệm gì này? Khủng long đã cứu được rất là nhiều anh siêu nhân nè để chụp ảnh nhá. Mấy anh đứng thẳng lên để nhìn nè. Lấy tạo dáng này. Đấy. Đấy. Nào, quay mặt các anh siêu nhân ra này để chụp ảnh cho nó đẹp trai tí nè. Đây, đứng chống chất vào nhau rồi nè. Bây giờ là khủng long đứng đây cho ngầu nè. Wow, 1, 2, 3 chụp ảnh. Ok. Sau đó là khủng long sẽ lái xe. Đấy. Anh siêu nhân ạ. Cảm ơn khủng long nha. Về đến địa bàn của tớ rồi. Khủng long bay vút chiu về địa bàn ở khu vực lòng đất nào. 1, 2, 3 chiu, bay luôn đấy. Đấy. Các anh siêu nhân đã về căn cứ làm việc của mình và nói lời cảm ơn chân thành tới khủng long. Còn khủng long thì cảm thấy rất là vui khi mình làm được một việc tốt. Sau đó khủng long mang xe tải đến khu vực để đựng bao. Nào, cho bao vào đây nè. Ở đây có một đây này có một cái bao tải các bạn ạ. Bao tải này để đựng đỗ nha. Và cái người để làm công việc này đó là hươu cao cổ. Các bạn ơi, hươu cao cổ ơi, mang tải đây để đựng nè. Nào, hươu cao cổ. Các bạn ơi, sau khi khủng long mang đỗ đến và nói chuyện với hươu cao cổ là sẽ giao lại toàn bộ số đỗ này và cần đúc vào bao. Đấy, sau đó thì xuống xe. Hươu cao cổ bảo ok, bây giờ hươu cao cổ sẽ phải giữ này. Lấy đầu này, giữ túi nè. Sau đó là xe ben đâu? Xe ben nè. Nâng lên nào, hạ xuống để đổ đỗ vào từ từ nào, phải vén vào miệng. Chưa, ok nè. Vén vào miệng nè. Vén vào miệng nè. Để đúc vào bao nè. Rồi, ok. Xong đó thì thút dây lại. Các bạn ơi, hươu cao cổ có một cái túi đựng đỗ rất là to. Sau đó là vác lên vai bác hươu cao cổ là vác lên vai. Cho lên vai bác hươu cổ nào để hươu cao cổ bắt đầu chở đi. Ơi, hươu cao cổ nha, hôm nay là có trách nhiệm vụ đó là phải chở lại hẳn một cái bịch này. Đây là bịch lương thực thực phẩm để mang đi, để cất đi để dự trữ đến mùa đông để ăn sau khi đã mua được. Đấy, phải cho lên lưng nhá. Ôi, cái bao này hơi bị to đấy, giống như là lạc đà ấy nhỉ các bạn nhỉ. Hươu cao cổ nhiệm vụ này như là lạc đà ấy, vui quá. Bây giờ hươu cao cổ phải đi về rừng nha. Ơi trời ơi, ui nhà nặng đấy. Phải xuống cả cái bậc thung lũng thế này à. Ui, cái bậc sâu thế này thì làm sao mà chở được đồ về rừng bây giờ? Có ai không?
vực sâu này với. Rồi, ở đằng kia có máy xúc à? Máy xúc ơi! Máy xúc! Tam Vinh mang máy xúc lại nào. Các bạn ơi, phải cần đến sự trợ giúp của máy xúc. Máy xúc đi xuống dưới vực xong rồi mang cái cầu lên đây để cho Hiêu Cao Cổ bước qua nào. Đấy, các bạn ơi, máy xúc nào dâng. Ai lái máy xúc đây? Ai là người lái máy xúc nào? Các bạn ơi, để xuống được vực thảm này là có khủng long bay nhá các bạn. Khủng long bay là sẽ là bay xuống khu vực lái máy xúc này rồi chui vào ở bên trong bồn lái. Đây, và có hải cẩu cũng đi cùng xin đi nhờ vì đã đi được xuống vực thảm nha các bạn. Lúc này các bạn ơi, khủng long có cánh phải chui vào trong máy xúc này để lái máy xúc nha các bạn. Đó, sau đó là cho cái cần gạt lên hết cỡ. Được rồi đấy Hiêu Cao Cổ ơi. Nhưng mà cháu nặng lắm đấy. Hôm nay cháu phải đèo thêm cả một cái túi đỗ lương thực thực phẩm để mang về rừng đấy ạ. Không sao, mà sức khỏe lắm. Ok nha, thế cháu lên nhá. Được rồi, lên đi. Vâng. Wow, các bạn ơi. Hiêu Cao Cổ bắt đầu là bước lên trên máy xúc rồi. Rồi. Ôi dồi ôi. Wow, bây giờ cháu xuống kiểu gì nhỉ? Nào, vẫn đi xuống nè. Wow. Đã đi xuống được an toàn rồi. Đây. Nào các bạn nhỏ ơi, các bạn có thấy không? Hiêu Cao Cổ đã thoát được, không phải mắc vực thảm nữa. Và cháu cảm ơn bác khủng long có cánh nhá. Cảm ơn hải cẩu. Giờ thì cháu đi đây. Thế là các bạn nhỏ có biết không, Hiêu Cao Cổ đã mang được lương thực của mình trở về khu rừng rồi. Đó là một hành trình vô cùng hay và thú vị đúng không nào? Còn bây giờ, chị Minh Tâm xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé. Đó các bạn ơi, các bạn có nhìn thấy Hiêu Cao Cổ ở kia không? Hiêu Cao Cổ đã đèo được hẳn một cái bịch lương thực để mang về rừng sinh sống rồi. Và câu chuyện của chị theo những cái hành trình cũng như là sự tưởng tượng rồi với sức sáng tạo của chị là câu chuyện đã kết thúc rồi. Các bạn có thấy hay thấy vui không nào? Đừng quên cho chị like và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi chương trình nhá. Còn bây giờ, bye bye.